đau chưa? Mới vừa bị đau hả? Đau không hả? Biết chưa? Đi qua giữa người này tay kia đừng thả tay ra. Thở ra tay. Ok. Vô khớp rồi đó. Rồi, ngồi thẳng người lên. Thẳng người lên. Cơ vai là bị yếu nè, bị yếu với đau dữ vậy nè. Cái này là đã từng tập rồi đúng không? Từng bị tập chưa? Rồi cái tay của anh bây giờ dơ